Xin chào các bạn, quay lại với Phương Kitchen. Hôm nay mình sẽ làm món bánh gạo Hàn Quốc với cái công thức rất là đơn giản, chỉ trong vòng 15 phút. Ở bên Phương bánh gạo Hàn Quốc cũng khá là khó kiếm và cũng hơi đắt nữa các bạn, nên Phương cũng mày mò tự làm ra sợi bánh gạo. Công thức nấu sốt tteokbokki bánh gạo cay Hàn Quốc thì Phương đã có rất là nhiều, nhưng hôm nay thì công thức là một công thức cấp tốc nhưng mà cũng rất là ngon. Ở Hàn Quốc có hai loại bánh gạo, là bánh gạo dùng 100% là gạo tẻ được xay ra, nhưng mà công thức ngày hôm nay là một dạng gọi là mì tật, tức là mình sẽ dùng, thí dụ như tính trên tổng lượng bột khô là 100% thì bột mì đa dụng sẽ chiếm 50%, tức là 50 gram. Bột mì đa dụng của Phương có protein là 10%. Tinh bột gạo lọc thì mình dùng 15%, tức là 15 gram. Tinh bột khoai tây là 35%, tức là 35 gram. Đây là một khẩu phần ăn của một người nha. Muối là 1%, tức là 1 gram. Phương sẽ trộn trước tiên là tinh bột gạo lọc và bột mì đa dụng với nhau trước. Trên màn hình các bạn đang xem là Phương làm khẩu phần ăn cho 2 người, cho nên nhìn nó sẽ nhiều hơn chút xíu. Các bạn đừng có ngạc nhiên ha. Bây giờ mình sẽ đi nấu một cái ấm nước sôi. Nước các bạn dùng thì phải thật là nóng, sôi ùn ụt 100 độ C. Tỷ lệ nước trên bột là 90%, có nghĩa là 90 gram. Hôm nay Phương dùng công thức gấp đôi thì Phương sẽ dùng 180 gram nước. Phương cho hỗn hợp bột gạo, bột mì đa dụng, muối vào cái thố nhồi bột, trộn đều. Tốt nhất là các bạn nên rây cho hỗn hợp thật là mịn. Bước này nên làm trước khi các bạn nấu nước sôi nha. Nước đã sôi ùn ụt, Phương sẽ châm vào đây. Các bạn để yên khoảng chừng 1 phút. Sau đó mình sẽ bắt lên, mở máy và nhồi ở tốc độ trước tiên là tốc độ số 2/10, tức là tốc độ thấp cho bột quyện lại thành khối. Mình dùng cây bảng bạc mình quết bột chứ không phải là nhồi nha. Sau 2 phút Phương cho tinh bột khoai tây từng muỗng một vào đây. Khi bột hòa quyện thì mình sẽ cho muỗng tiếp theo. Phương đã thử rất là nhiều công thức dùng gạo tẻ nguyên chất 100%, nhưng mà với những cái máy gia đình thì các bạn không thể nào mà làm ra được cái độ dai như là bánh gạo mình mua ở siêu thị được, tại vì họ có những cái máy chuyên nghiệp. Còn làm ở nhà thì mình sẽ phải dùng hỗ trợ của sự kết hợp nhiều loại bột với nhau để đạt được cái độ dai dẻo. Phương tăng tốc số 4, số 5/10 và các bạn phải thỉnh thoảng ngừng và nghỉ, quét bột xuống và tiếp tục mở máy. Gọi là nhồi bột thì không đúng nha, cái này gọi là quét bột cho dai, giống như là mình làm chả vậy các bạn. Tổng thời gian quét sẽ khoảng là 10 phút, các bạn có thể quét lâu hơn. Nhưng mà mình cũng phải lưu ý là nếu mà các bạn quét lâu quá thì bột nó nguội. Khi cho vào túi bắt kem thì mình sẽ bóp rất là nặng tay. Đây là cái cách cấp tốc Phương làm bánh gạo cho gia đình ăn, tụi nhỏ rất là thích. Chi phí thì rất là thấp. Còn nếu Phương tự mua bên ngoài thì 400 gram bánh gạo Hàn Quốc có giá khoảng chừng 7 euro, khá là đắt. Mình sẽ dùng túi bắt kem và cắt một cái lỗ khoảng đường kính 1 cm. Nếu mà bột nó hơi nặng tay, các bạn có thể dùng 2 cái túi bắt kem chồng vào nhau. Phương có bắt một cái nồi nước sôi. Sau khi nước đã sôi ùn ụt, mình cho vào 1/4 muỗng cà phê muối. Sau đó mình sẽ bóp cái hỗn hợp bột vào đây. Các bạn dùng một cái kéo. Cái kéo thì mình sẽ nhúng vào cái nước sôi để nó không có bị dính. Mình cắt hơi cái góc nghiêng nghiêng xéo xéo cho nó giống cái hình cái sợi bánh gạo luôn ha. Nhiệt độ nước mình vẫn để sôi ùn ụt. Sau khi bắt hết cái phần bột trong cái túi này thì bánh gạo sẽ nổi lên hết trên bề mặt, tức là bánh gạo đã chín. Các bạn chỉ cần đợi thêm khoảng chừng 1 đến 2 phút nữa là mình vớt ra, cho vào một cái thau nước đá thật là lạnh để cho bánh gạo nó se lại. Công thức này thì Phương dùng hàm lượng nước 90 gram nước sôi tính trên 100 gram bột khô. Các bạn cũng có thể dùng 80 gram tùy theo sở thích, là nhà của các bạn thích ăn cái độ cứng mềm như thế nào. Xả lại vài lần qua nước đá lạnh, sau đó mình sẽ bắt đầu sang cái công đoạn làm nước sốt. Hôm nay cái nguyên liệu làm nước sốt thì Phương sẽ hướng dẫn một cách thật là đơn giản nhất. Còn nếu mà các bạn không có máy quét thì mình sẽ nhồi bằng tay, nhưng công đoạn đầu do nước nóng thì mình sẽ dùng đũa khuấy đều, sau đó cho ra bàn. Các bạn dùng tay và dùng một cái cây cắt bột hỗ trợ để mình nhồi cái khối bột cho thật là dai, bằng tay cũng được. Thao tác là mình miết bột dài ra, dùng cái cây cắt bột gom bột lại
Và thao tác này mình sẽ làm trong vòng 10 đến 15 phút nha. Nếu bạn nhồi bằng tay thì cái hàm lượng nước cho vào chỉ nên dùng là 80%, tức là cứ 100 g tổng lượng bột khô bạn chỉ dùng 80 g nước sôi. Một khác biệt nữa là sau khi nhồi 10 đến 15 phút, đậy lại ủ bột trong vòng 30 phút. Cho tiếp vào đây 20 g tinh bột khoai tây. Tiếp tục nhồi, hỗn hợp sẽ ráo hơn, mịn mượt. Đây là cái cách mà mình sẽ xe và vê từng sợi bột bánh gạo, chứ không phải là dùng cái túi bắt kem để bóp. Phương thấy cái cách này cực hơn so với cái cách bóp bằng cái túi bắt kem. Làm khẩu phần ăn có 2 người mà tốn thời gian gấp đôi. Nhưng mà cái ưu điểm của nó là các bạn sẽ có được những cái sợi bánh gạo láng hơn. Với cách này thì Phương thấy cái sợi bánh gạo nó có độ sắc chắc hơn. Nhưng mà khi mà các bạn cho vào nấu với phần nước sốt thì thực ra là cũng không quá khác biệt so với cái cách bóp bằng cái túi bắt kem. Các bạn có thể thử cả hai cách và cho Phương xin phản hồi là bạn thích cái độ dai dẻo của cái phương pháp nào hơn. Phương dùng 50 g tương ớt Hàn Quốc. Có rất là nhiều hiệu nhưng ở đây là Phương dùng cái hiệu của Sempio. Thường thì tương ớt Hàn Quốc được bán trong những cái hũ màu đỏ. Mình dùng 50 g nha. Phương cho tiếp vào đây là sốt tương cà chua ketchup 15 g. 25 đến 30 g đường cát. Ở đây Phương dùng đường cát nâu. Khoảng 2 tablespoon là 2 muỗng canh. Cái nước sốt này thường thì nó sẽ không có vị mặn mà vị ngọt nó sẽ lấn át nhiều hơn ha. Nước tương Hàn Quốc mình dùng 1 muỗng canh. Phương dùng cũng hiệu Sempio 15 g. Dù bạn có ăn cay được hay không thì vẫn phải có chút xíu bột ớt, 1 muỗng cà phê, chứ không là cái màu bánh gạo của các bạn rất là tái, nhìn không có ngon. Phương có cho thêm nữa là 2 muỗng canh nước kim chi thì nó sẽ có cái vị đậm đà hơn và chua chua ngọt ngọt. Còn nếu mà các bạn không có thì các bạn có thể tăng cái lượng sốt cà chua lên. Thay vì 1 muỗng thì mình dùng 2 muỗng. 1 muỗng cà phê hạt nêm bò hoặc là hạt nêm cá của người Hàn Quốc, hoặc các bạn có thể dùng hạt nêm từ thịt. Phần sốt hôm nay Phương đã pha thì nó sẽ đủ cho cái khẩu phần ăn 2 người, tức là gấp đôi công thức bánh gạo của mình ngày hôm nay ha. Còn nếu các bạn làm cho 4 người ăn thì mình phải gấp đôi cái phân lượng nước sốt này. Phương cho phần nước sốt vào chảo nóng trước. Đến khi nào mà sốt nó lăn tăn thì mình cho bánh gạo vào đảo đều. Đây là cái cách sẽ giúp cho bánh gạo thấm cái nước sốt và lên màu được đẹp hơn. Phương cho tiếp theo là nửa muỗng cà phê tỏi. Đảo đều khoảng nửa phút đến 1 phút là các bạn cho tiếp 300 g nước lọc. Phần nước lọc này mình có cho vào cái chén nước sốt để mình tráng cái tô các bạn. Không đậy nắp, mình nấu cho hỗn hợp sốt sôi trở lại. Cho vào bánh gạo cay Hàn Quốc thì thường có là chả cá. Ở đây Phương có chả cá Hàn Quốc, các bạn có thể sử dụng chả cá Việt Nam. Nói chung là hôm nay công thức thì mình cứ việc dùng những nguyên liệu Việt Nam ở nhà các bạn có ha. Còn chả cá Hàn Quốc thì mình chỉ cần rửa sơ qua nước ấm và cắt thành những cái hình tam giác. Có thể cho thêm nữa là xúc xích, trứng cút luộc hoặc là trứng gà. Tính từ lúc nước sôi trở lại, các bạn chỉ cần nấu lửa trung bình khoảng chừng 10 phút là được. Rắc chút xíu hành lá. Hai nhóc nhà Phương thì ăn cái món này được và tụi nó không thấy cay vì tụi nó ăn cay quen rồi đó. Có thể rắc thêm tí xíu phô mai mozzarella bào sợi. Phô mai nó sẽ làm giảm đi cái vị cay của cái món này, đồng thời tăng thêm cái vị béo béo. Tụi nhóc nhà Phương thì ủng hộ là từ đây Phương sẽ không có mua bánh gạo của siêu thị Hàn Quốc nữa. Tất nhiên là sẽ không giống 100% bánh gạo công nghiệp người ta làm. Không được 10 điểm thì mình thấy cũng ít nhất là được 8,5 điểm, 9 điểm là ok rồi. Phương đã cũng có nhiều lần mình thử dùng máy nhồi lạp xưởng để mình ép những cái cọng bánh gạo Hàn Quốc với cái phương pháp là mình ép từ gạo nấu chín, nhưng mà nó không có khả thi. Vì máy gia đình thì công suất rất là thấp, cái ống nhồi của Phương nó bị móc méo luôn và ăn rất là cứng. Thôi thì các bạn cứ thử cái công thức cấp tốc này của Phương ha. Phương hy vọng rằng các bạn cũng sẽ rất là thích, đặc biệt là các em nhỏ. Xin cảm ơn.
Hẹn gặp lại các bạn vào mỗi thứ năm hàng tuần. Bye bye.